Có lẽ là các bạn biết Son Heung-min chứ, cầu thủ người Hàn Quốc đình đám của Tottenham Hotspur. Ở Hàn Quốc, Son Heung-min là niềm tự hào quốc gia, giống như báu vật sống của đất nước này trong môn bóng đá. Nhưng sự xuất sắc của chàng trai này lại là vấn đề lớn với Triều Tiên. Vì sao ư? Vì Triều Tiên và Hàn Quốc là hai người anh em hờn dỗi từ mấy chục năm nay, không ưa nhau một chút nào. Thành ra một ngôi sao Hàn Quốc như Son Heung-min mà chẳng hạn xuất hiện trên TV Triều Tiên thì xứng đáng phải nhận ngay tấm thẻ đỏ từ nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Thế là ông Kim Jong-un quyết định người dân Triều Tiên sẽ không được xem Son Heung-min đá bóng. Từ đó các trận đấu của Tottenham Hotspur bị cấm phát sóng hoàn toàn ở Triều Tiên. Nghĩa là nếu bạn ở Bình Nhưỡng muốn xem Son Heung-min dê bóng qua vài hậu vệ rồi sút tung lưới thì xin lỗi, điều này chỉ xuất hiện trong giấc mơ mà thôi. Không chỉ Tottenham, Triều Tiên còn thẳng tay cấm luôn câu lạc bộ Wolverhampton Wanderers vì đội này có Hwang Hee-chan, một cầu thủ người Hàn Quốc khác, cũng từng có thời gian chơi rất ấn tượng tại ngoại hạng Anh. Rồi Brentford cũng không thoát vì họ có Kim Ji-soo, một hậu vệ trẻ người Hàn Quốc. Dù Kim Ji-soo chưa phải là siêu sao tầm cỡ Son Heung-min hay là Hwang Hee-chan, nhưng cứ dính đến Hàn Quốc là Triều Tiên sẵn sàng nói không. Có thể chính quyền Triều Tiên nghĩ rằng nếu để người dân của mình xem những cầu thủ Hàn Quốc này tỏa sáng, họ sẽ tò mò về Hàn Quốc rồi so sánh với những cầu thủ ở đất nước của mình. Vậy là cả ba đội Tottenham, Wolverhampton và Brentford bị đưa vào sổ đen của Triều Tiên và không được lên sóng truyền hình quốc gia. Đó vẫn chưa phải là điều kỳ lạ nhất về bóng đá, về ngoại hạng Anh tại Triều Tiên. Bạn nghĩ rằng Triều Tiên cấm hết bóng đá ư? Không hẳn là như vậy. Họ vẫn chiếu ngoại hạng Anh nhưng theo một cách rất đặc trưng của Triều Tiên. Những trận đấu không có cầu thủ Hàn Quốc thì vẫn được phát sóng nhưng không phải là trực tiếp. Họ sẽ thu lại, có khi để tầm vài tuần hoặc vài tháng sau mới chiếu. Đã thế, cũng không chiếu full 90 phút mà chỉ có 60 phút mà thôi. Quả thực là một câu chuyện ngỡ ngàng nữa. Hãy tưởng tượng, bạn đang xem trận đấu Arsenal với Chelsea, đang hồi hộp. Phút 60, huấn luyện viên Mikel Arteta chuẩn bị tung Saka vào sân thì hết. TV sẽ tắt, trận đấu kết thúc. 60 phút là đủ rồi, không có phút 61, không có phút bù giờ gì hết. Họ sẽ biên tập lại, cắt bớt đi cho gọn gàng. Chắc là vừa để dễ kiểm soát nội dung, vừa tiết kiệm thời gian phát sóng. Đương nhiên đó chỉ là một ví dụ mà thôi. Còn nếu như Saka vào sân thì chắc là chuyển sang phút khác và vẫn biên tập đủ trận đấu. Nhưng xem bóng đá kiểu này thì còn gì là cảm xúc nữa. Đã không có Son Heung-min, không có Hwang Hee-chan, giờ trận đấu còn bị cắt xén. Chắc chắn là những cổ động viên của Triều Tiên sẽ cảm thấy rất buồn lòng. Ngoài ra, tất cả các văn bản tiếng Anh hiển thị trên sân vận động sẽ được thay thế bằng đồ họa tiếng Triều Tiên. Nói chung, bóng đá ngoại hạng Anh kiểu Triều Tiên thì cũng rất Triều Tiên. Nhưng tại sao lại có những quyết định này? Tại sao bóng đá ở Triều Tiên lại khắc nghiệt đến như vậy? Trước hết, Triều Tiên làm thế này không phải là tự nhiên mà có một lý do rất phù hợp, đó là kiểm soát tư tưởng của người dân. Họ sợ rằng nếu dân chúng nhìn thấy Son Heung-min hay Hwang Hee-chan thành công rực rỡ ở ngoại hạng Anh, giải đấu hàng đầu thế giới, thì sẽ nảy sinh câu hỏi: sao Hàn Quốc lại có người giỏi như vậy, còn Triều Tiên thì sao? Ở Triều Tiên, mọi thứ đều được kiểm soát chặt chẽ, từ báo chí, truyền hình đến cả suy nghĩ của người dân. Họ muốn người dân chỉ tự hào về đất nước của mình, không được ngó nghiêng hay mơ mộng gì về thế giới ngoài kia, đặc biệt là Hàn Quốc. Vì vậy, chiếu bóng đá thì được, nhưng phải qua những bộ lọc, qua phần kiểm duyệt kỹ càng. Cầu thủ Hàn Quốc như Son mà xuất hiện trên truyền hình, vừa ghi bàn vừa cười tươi thì khác gì một liều thuốc kích thích cho tư tưởng của nhân dân. Thế nên, câu chuyện Triều Tiên cấm Tottenham, Wolverhampton, Brentford và vụ phát sóng 60 phút đúng là một trong những đỉnh cao của sự kiểm soát. Nó cho ta thấy một góc rất khác của thế giới, nơi mà ngay cả bóng đá, thứ tưởng chừng chỉ để giải trí, cũng bị lồng vào những toan tính chính trị. Vậy nên nói về xem bóng đá thì xem bóng đá ở Việt Nam chắc chắn là sướng hơn so với xem bóng đá tại Triều Tiên và chắc chắn là dài hơn so với xem bóng đá tại Triều Tiên. Xung quanh những câu chuyện bóng đá ở Triều Tiên thì người ta cũng rất quan tâm đến ông Kim Jong-un. Ông Kim Jong-un là fan của đội nào? Hiện tại thì không có thông tin chính thức hay xác nhận rõ ràng nào từ Triều Tiên về việc ông Kim Jong-un là fan của câu lạc bộ cụ thể nào, vì đời tư của ông được giữ kín như bưng. Tuy nhiên, qua một số nguồn tin không chính thức và những suy đoán từ truyền thông quốc tế thì có một vài gợi ý thú vị về sở thích bóng đá của ông Kim Jong-un. Nhiều báo chí phương Tây, đặc biệt là những tờ báo ở Anh, từng đưa tin rằng ông Kim Jong-un có thể là fan của Manchester United. Tin đồn này bắt đầu từ thời ông còn đi học ở Thụy Sĩ. Người ta nói rằng ông đã tiếp xúc với bóng đá châu Âu và bị cuốn hút bởi Quỷ Đỏ thành Manchester. Đội bóng lúc đó đang ở thời kỳ đỉnh cao phong độ dưới sự dẫn dắt của Sir Alex Ferguson. Một số nguồn còn kể lại rằng ông thích xem các trận đấu của Manchester United. Năm 2014, khi Triều Tiên bắt đầu phát sóng ngoại hạng Anh, ông Kim Jong-un được cho là người đứng sau quyết định này,
nhằm mang những giá trị giải trí đến cho người dân, nhưng vẫn phải kiểm soát thật chặt nội dung. Lệnh của ông Kim được dẫn giải là Triều Tiên sẽ phát sóng các trận đấu tại giải Ngoại hạng Anh với sự tham gia của 3 đội Man United, Chelsea và Arsenal vào thời điểm đó. Tuy nhiên, vấn đề nằm ở chỗ, thời điểm bấy giờ, Triều Tiên không có tên trong danh sách các quốc gia mua bản quyền phát sóng giải Ngoại hạng Anh. Do đó, người dân ở đây xem các trận đấu của MU, của Chelsea hay là Arsenal tại giải đấu này sẽ bị coi là bất hợp pháp, hay nói cách khác là đang xem lậu, nhưng là xem lậu với quy mô và tầm cỡ quốc gia. Đây thực sự là một thông tin bất ngờ bởi bấy lâu nay, người ta chỉ biết ông Kim Jong-un rất đam mê bóng rổ. Ông thích bóng rổ từ khi còn trẻ. Có những thông tin cho rằng đến tận bây giờ thì ông Kim Jong-un chưa bao giờ bỏ lỡ một trận đấu nào của giải bóng rổ nhà nghề Mỹ NBA. Các ngôi sao bóng rổ Mỹ như Michael Jordan và Dennis Rodman là những thần tượng của ông Kim Jong-un. Dennis Rodman từng đến Triều Tiên và ông Kim Jong-un cũng thường muốn chơi bóng rổ vào mỗi đêm sau bữa tối. Câu chuyện thú vị tiếp theo về bóng đá Triều Tiên. Liệu có câu lạc bộ nào hoặc đội tuyển quốc gia nào từng đến Triều Tiên để thi đấu hay không? Đến với một đất nước khép kín như vậy thì câu trả lời chắc chắn là có. Bởi vì Triều Tiên là thành viên của FIFA và AFC, tức là Liên đoàn bóng đá châu Á, nên các đội tuyển quốc gia và đôi khi các câu lạc bộ cũng đến đây để thi đấu trong khuôn khổ vòng loại hoặc là vòng chung kết các giải đấu quốc tế, dù không thường xuyên do vấn đề chính trị và an ninh. Thế nên một số trận đấu gần đây thường đá ở sân trung lập và Triều Tiên thì thường chọn sân của những quốc gia thân thiết, gần đây nhất chính là Lào. Điều thú vị nhất là từng có một câu lạc bộ Brazil đến Triều Tiên thi đấu và người Triều Tiên lại tưởng đây là đội tuyển quốc gia Brazil. Đó là câu lạc bộ Atlético Sorocaba, một câu lạc bộ thời điểm đầu tiên họ đến Triều Tiên thi đấu, chỉ là một đội bóng hạng 2 của bang Sao Paulo. Họ đến đá giao hữu và khán giả của Triều Tiên thì cứ ngỡ như đó là đội tuyển quốc gia Brazil. Năm 2009, họ đã đến Bình Nhưỡng để đá giao hữu với đội tuyển Triều Tiên trong một trận đấu để chuẩn bị cho World Cup diễn ra một năm sau mà Triều Tiên đã giành vé tham dự. Điều thú vị là 80.000 khán giả có mặt được chính quyền Triều Tiên quảng bá rằng đây là đội tuyển quốc gia Brazil đến thi đấu. Nhưng thực tế chỉ là một câu lạc bộ hạng trung. Trận đấu kết thúc với tỷ số hòa không đều. Các cầu thủ Sorocaba sau đó kể lại rằng họ đã cố gắng chơi cầm chừng vì sợ rằng nếu thắng, có thể không được rời khỏi Triều Tiên. Một câu chuyện nghe rất hài hước. Những đội này thì không chỉ sang Triều Tiên một lần. Lần thứ hai, năm 2010, đội quay trở lại Triều Tiên. Lần này, họ không còn bị nhầm lẫn là đội tuyển quốc gia Brazil nữa. Có lẽ vì Triều Tiên vừa bị loại sớm ở World Cup nên sự hào hứng đã giảm. Trận đấu kết thúc với tỷ số 1-0 nghiêng về Triều Tiên nhờ một quả penalty. Các cầu thủ Sorocaba phàn nàn rằng trọng tài xử lý không công bằng. Nhưng thôi, đá sân khách kiểu này thì cũng khó nói. Lần thứ ba, năm 2011, đội này lại đến Triều Tiên. Lần này vẫn là một đội hình chuyên nghiệp và đây là chuyến đi cuối cùng của đội 1. Nhưng thông tin chi tiết về trận đấu không được công bố rộng rãi. Và lần cuối cùng, năm 2015, thì câu lạc bộ chỉ gửi đội U15 tham dự một trận đấu giao hữu ở Triều Tiên mà thôi. Đó là việc những câu lạc bộ nước ngoài đến Triều Tiên thi đấu, còn những cầu thủ Triều Tiên thì sao? Dù Triều Tiên là một quốc gia cô lập, nhưng vẫn có vài trường hợp ngoại lệ nổi bật khi cầu thủ của họ được phép hoặc là tìm cách chơi bóng tại nước ngoài. Hwang Kwang-song là cầu thủ Triều Tiên nổi bật gần đây từng thi đấu ở nước ngoài, sinh năm 98, được xem là tài năng hiếm có của Triều Tiên. Năm 2017, anh gia nhập Cagliari qua chương trình hợp tác giữa Triều Tiên và Học viện bóng đá ISM ở Ý. Anh trở thành cầu thủ Triều Tiên đầu tiên chơi ở Serie A và ghi bàn ngay trong trận ra mắt vào tháng 4 của năm 2017. Sau đó thì anh này chuyển sang Juve nhưng chỉ chơi cho đội U23. Rồi đến năm 2020 bị bán sang Al Duhail Qatar với giá 7 triệu euro. Nhưng sự nghiệp của anh cũng chững lại do lệnh cấm vận của Liên Hiệp Quốc đối với Triều Tiên, bởi vì các câu lạc bộ không được phép trả tiền trực tiếp cho công dân Triều Tiên, nên điều này khiến anh phải về nước vào năm 2022. Còn nổi bật nhất trong số những cầu thủ Triều Tiên chắc chắn là Jeong Ta-se, người được gọi là Rudy của Triều Tiên. Jeong Ta-se sinh năm 84 tại Nhật Bản trong một gia đình người Triều Tiên, nhưng anh đã chọn đại diện cho đội tuyển quốc gia Triều Tiên. Không giống như Hwang Kwang-song sinh ra ở Triều Tiên, Jeong có hộ chiếu Nhật Bản nên anh tự do di chuyển và thi đấu, không bị ràng buộc bởi lệnh cấm vận hay những chính sách của Triều Tiên. Anh là cầu thủ hiếm hoi mang gốc Triều Tiên từng chơi ở cả Nhật, Đức và Hàn Quốc, ba quốc gia có mối quan hệ phức tạp với Triều Tiên. Hình ảnh Jeong Ta-se khóc ở World Cup 2010 khiến anh trở thành biểu tượng của lòng tự hào dân tộc, dù Triều Tiên ở giải đấu đó đã thi đấu không thành công. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.